Thúy, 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 Thúy. Vô. À rồi. À, chào mọi người. À, hôm nay là ngày 23 tháng ngày 25 tháng 4. À, ngày 2023 là ngày Quý Mão, là ngày năm nó ít quên rồi. Là ngày Năm Bảo chứ. Tổ chức đi Đà Lạt, coi như đi về thăm vợ chồng mình đó ở Đà Lạt. Coi như là chuyến đi này toàn là U60 không à, không có tụi nhỏ. Mình cũng chúc đi chơi được vui vẻ, sảng khoái. Vui vẻ nha. Bây giờ coi như là mình có lịch trình mình đi từ đây đến Đà Lạt. Nếu mà mình đi từ đây 8 giờ đến Đà Lạt mà 3 giờ á thì lúc đi là mình ghé ở cây xăng Thanh Sơn nha Thủy. Lúc đi ghé là ghé cây xăng Thanh Sơn. Ở đó đâu có gì đâu. Có mình ghé đó đi, với lại ghé ngay chỗ Đồng Tháp ăn cơm. Rồi về tới Đà Lạt, nếu mà về tới Đà Lạt mà 3 giờ á thì 3 giờ thì mình ghé vô đồi chè. Vì chè chơi với lại tham quan chùa gì đó, chùa Nha Trai mà người ta làm là mình Nha Trai á đó. Rồi đó, rồi là bắt đầu là tối về nhà Thúy, rồi là mai nó bắt đầu lập trình chi tiết. Coi như là mình rồi chúc mọi người đi vui vẻ cái gì thôi. Chúc nhưng mọi người mở cho chặn vỗ tay, cho mọi người vỗ tay đi. Bây giờ nếu trên đường đi xa như vậy, nhưng mình ở đây trên xe là có cao kê nè. Giờ mỗi người hát một bản cho nó vui vẻ, cho nó mau tới Đà Lạt đi. Được không mọi người? Rồi nha. Bây giờ mình đổi mà không hát. Rồi đổi mà. Bây giờ cứ hát trước cho nè. Bây giờ hát trước nè. Hát bài gì ta? Bài ai đi xíu hồi nào hay là bài gì à? Bài gì? Hả? Không, bây giờ tôi anh nè. Bài đồ. Bài đồ chưa? Thấy rồi, thấy rồi, thấy rồi. Thôi hát bài Đà Lạt đi, Đà Lạt mà hôn cũng được. Ừ. Nè. Khoan khoan khoan, thôi kịp, khoan khoan, đúng rồi. Anh cảnh cái YouTube, anh cảnh. À, YouTube mở ra. À, thôi được rồi, để anh cảnh mở YouTube đã. Dạ. Mà thôi, mà gần hai.
làm sao em nhớ như biết chuyện gì. Xin hãy cho mưa hòa mình đã đi giờ để người phiêu lãng. Thấy mặt là lại bảo đâu mắt có nhầm mờ rồi. Yeah rồi. Còn cái người đẹp nào ngồi bên này không thấy? Chị xui, chị xui ngó qua một cái ghen yeah, cái à. Rồi rồi chung chung làm động tác gì, kể chuyện gì đi. Ờ à, đang quay đó. Rồi kể chuyện gì đi, cái chuyện vui à. Nay chở nhóm thành phố Hồ Chí Minh vừa mới ra tới Đà Lạt rồi đi ăn bánh nướng lòng gà tại khu Hòa Bình chợ Đà Lạt. Rồi quá đẹp rồi. Đó thành phố Hồ Chí Minh châu sen gì hóc môn. Rồi. Giờ thấy cái chữ của ta nè. Quen chụp như vậy. Không. Tùy cái gì mình phải biết chỉnh chứ. Cái nào xuống thành phố mộng mơ.
Thank you.
năm 72
bảy là mình bảy hai thành đô á. Nó 51 tuổi mình 60 mình nó nhỏ mình 60 bởi giờ ăn á, ủa tự đi chợ hay sao? Tự đi chợ bán ăn đi ăn. Cung trời lộng gió chiều xuống mơ hồ, con đường ngày đó có ai mong chờ, cuộc tình đã xót xa ớt thờ, một lần cách xa ngàn thương nhớ. Em về lặng lẽ tình đã xa rồi, âm thầm một bóng tìm dấu chân người. Sân tàu lạnh phong hát hiu mây trời, lệ nào đã ướt hoen mi sầu, một lần cách xa ngàn đớn đau. Một lần em yêu anh sẽ tâm tư lỡ tan, sẽ sắt làn môi mềm heo bờ bay gầy, kỷ niệm rằng muôn nơi nhịp giờ bước khắp lối, nghe hoang phế giá rời, nghe mùa thu đã một lần cuối lệ khóc cho người, nhưng vòng tay ấm trả hết cho đời. Em về bên ấy giấc mơ phai tàn, nhạt nhòa phân sắc hương võ vàng, và ngày tháng âm thầm mãi trôi. Lặng lẽ tình đã xa rồi, âm thầm một bóng tìm dấu chân người. Sân tàu lạnh vắng hát hiu mây trời, lệ nào đã ướt hoen mi sầu, một lần cách xa ngàn đớn đau. Một lần em yêu anh sẽ tâm tư nỡ tan, sẽ sắt làn môi mềm heo bờ bay gầy, kỷ niệm rằng muôn nơi nhịp sờ vương khắp lối, nghe hoang phế xa rời, nghe mùa thu đã rơi.
xin một lần cuối lệ khóc cho người. Những vòng tay ấm cha hết cho đời. Em về bên ấy giấc mơ phai tàn, nhạt nhòa phân xác hương võ và ngày tháng âm thầm mãi trôi. Trời còn làm mưa vui trên nỗi đau, lời ru ấy mãi cho u sầu. Bàn chân nuối tiếc thương lan loài. Trời còn làm mây buồn qua mắt ai, làm tan biến giấc mơ hoang đường, rồi vương trôi theo dòng mưa xuống. Giận hờn ngày xưa còn vương mắt em, làn môi thắm hết dù ban chiều, vùng ân ái chết trong mây hồng. Một lần vào thu mình đang có nhau, hàng cây lá rớt trên mi thương và tay trắng đan tình với mơ say. Giận hờn sao vẫn chưa phai, và rồi mùa thu về trong mắt em, hàng cây lá úa xanh xao nhiều, vòng tay khép kín đôi mi nồng. Chuyện mình ngày xưa đành xin lãng quên, cuộc tình đã chết theo thu tàn, người về đây xin tròn giấc mơ. Vòng tay khép kín đôi mi nồng. Chuyện mình ngày xưa đành xin lãng quên, cuộc tình đã chết theo thu tàn, người về đây xin tròn giấc mơ.
mây trắng đã trao cho nhau những ái ân không màu. Khi không yêu đâu biết nắng hay phai nhanh, đâu biết mắt hay lòng lành khi ái ân tan tành. Rồi đến ngày kia gà buồn chờ mãi người yêu thêm gà vắng tanh. Anh như người yêu màu áo mây chiều, anh như người yêu lạnh lùng cô liêu. Ô hay vì sao mà em đến nơi đây, ô hay vì sao mà em nhớ hôm nay. Vì chót yêu anh áo vai gầy, không nỡ để anh mùa xuân nhớ mong. Thank you.
đi dòng dòng để bao thương đưa tay vừa xa để tay đưa cô em là nhà sao ta đi như ngày về muốn quê em như bông hoa rừng già đến với ta còn đông đường tình đôi ta như trong mộng mơ tình đã gai khát khao không ngừng khiến cho ta quên hết bơ vơ vào quên đang vào đường hoa đang yêu trong lãng quên. Ôi mau
trôi xa xa. Người về từ hôm nào mà lòng còn thương vẫn vương, bao nhiêu năm tháng cũ mà tôi vẫn vương. Giờ này nhìn sương khói mà thầm mơ màu hoa trên trang cho kim cương thêm bao nhiêu áo lông anh thì không.
Anh ta cao sang bao nhiêu mỹ kim, bao villa phi cơ đi khắp nơi, anh thì không. Anh luôn khen em xinh như đóa hoa, em tươi duyên mỗi khi anh ghé thăm, anh thì không. Anh ta luôn nâng niu âu yếm em, nhưng sao em không yêu, không nhớ nhung, không rung động. Thế gian nghìn đàn ông giống nhau, trọn đời anh cũng như đàn ông khác. Vì đã yêu thì dù anh thế nào, bàn lần em vẫn thứ tha cho người. Nhưng gian luôn điêu hoa, luôn dối gian, luôn khoe khoang cao sang, chiếm em anh thì không. Nhân gian luôn trăng hoa không thủy chung, nhưng luôn luôn vênh vang cô sát son, anh thì không. Trong điên mê yêu đương sao thế gian, luôn ba hoa khoa trương chiến công, anh thì không. Con tim em không mơ không ước ao, bao cao sang kinh thương hay áo lông em không ngờ. Thế gian nghìn đàn ông giống nhau, trọn đời anh cũng như đàn ông khác. Vì đã yêu thì dù anh thế nào, vạn lần em vẫn thứ tha cho người.